Chào các bạn. Những ngày cuối năm rồi nên là tôi cũng rất là bận, không có thời gian để chia sẻ nhiều với các bạn. Hôm nay đã là ngày 30 tháng 12 rồi, ngày mốt đã là ngày 1 tháng 1 của năm 2020. Các bạn ở nước các bạn thì ăn Tết sớm hơn chúng tôi, thì chúng tôi thường ăn Tết vào những ngày mùng 1 của tháng 1 âm lịch. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn với các bạn làm một món ăn, một món mứt truyền thống của Việt Nam ăn vào ngày Tết và cũng rất là đơn giản thôi. Đây là dừa nha các bạn nhé. Tôi sẽ làm mứt dừa. Có lẽ là các bạn cũng dễ dàng tìm được cái loại dừa này nên là tôi sẽ hướng dẫn cái món mứt dừa này để các bạn có thể làm và thiết đãi bạn bè của bạn vào ngày Tết hoặc các ngày lễ gì cũng được ha. Đây là những cái miếng dừa đã cắt cái lớp vỏ cứng ngoài rồi. Bây giờ tôi sẽ bào nạo cái lớp vỏ màu nâu đi, sau đó thái mỏng và làm mứt dừa cho các bạn coi ha. Bây giờ tôi sẽ đổ dừa ra để rửa này. Các bạn rửa sạch dừa rồi sau đó để ráo nước và tẩm đường. Thường thì cứ 2 lạng dừa như này sẽ sử dụng 1 lạng đường nha các bạn nhé. Nếu các bạn muốn ăn ngọt hơn một chút xíu thì các bạn có thể cho nhiều hơn một chút, nhiều hơn từ 10 đến 20 gram. Dừa sau khi đã ráo nước, các bạn cho vô đây một tô hoặc bất cứ thứ gì các bạn có thể đựng được. Sau đó chúng ta cho đường vô và trộn đều. Có vẻ cái tô này quá chặt nên tôi sẽ chuyển sang một cái đồ gì đó to hơn một tí. Cho các bạn trộn cho dễ. Các bạn trộn đều lên để cho đường ngấm đều vào dừa. Rồi, chúng ta sẽ bọc lại và ủ cho đến khi đường tan thì lấy ra xào dừa. Rồi, chúng ta ủ lại như thế này và bỏ vào tủ lạnh nhé các bạn nhé. Chào các bạn, dừa ủ trong tủ lạnh thì hôm nay tôi sẽ lấy ra để mà xào dừa để làm thành mứt dừa ha. Chúng ta trộn đều lại một lần nữa trước khi cho lên chảo nha.
Bây giờ sẽ cho chảo lên để bật bếp lên cho nóng để rồi xào dừa. Các bạn đợi cho chảo nóng lên khô hoàn toàn rồi mới cho dừa vô xào nhé. Đáng lẽ là tôi làm từ hôm trước nhưng mà vì tôi bị ốm nên là hôm nay tôi mới có thể xào được. Để dừa không bị cháy thì các bạn chỉ mở lửa nhỏ thôi nhé. Nếu mà mở lửa to thì dừa sẽ bị cháy rồi các bạn ha. Rồi, sau khi chảo khô thì tôi cho dừa vô. Các bạn nhớ là phải đảo đều tay nhé, nếu không sẽ bị cháy dừa ha. Đó, chúng ta cứ đảo như vậy cho đến khi nó khô hoàn toàn là được nhé. Đó, các bạn có thể thấy là dừa đã khô dần dần rồi nhá. Đoạn này chúng ta phải đảo đều tay và nhăn tay, nếu không thì sẽ làm dừa bị cháy ha. Và nhớ là phải thật nhỏ lửa nha các bạn. Chúng ta cứ đảo vậy cho đến khi nó khô hoàn toàn thì là xong hoàn thành món mứt dừa cho ngày Tết ha. Chúng ta thấy dừa đã khô hoàn toàn thì có thể tắt bếp và đổ ra đĩa nhé. Khi nào nguội thì các bạn bỏ vào hộp và ăn dần ha. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món mứt dừa truyền thống của Việt Nam rồi nhé các bạn. Đây, sau khi làm xong thì bỏ ra đĩa này để cho nó nguội. Chào các bạn, hôm bữa tôi đã hướng dẫn các bạn cách để mà làm mứt dừa. Thì sau đó tôi bị ốm nên là từ ngày 29 tháng 12 của năm trước đến hôm nay thì tôi mới hoàn thành xong được món mứt dừa này. Đó, các bạn thấy không, một đĩa mứt dừa rất là tuyệt vời. Đây là món ăn mà trong ngày Tết Việt Nam thường hay có, nên là hy vọng là clip này của tôi sẽ giúp cho các bạn có thể thử làm một món ăn mới của Việt Nam rất là đơn giản để thiết đãi bạn bè hơn. Vậy là món mứt dừa của tôi đã hoàn thành rồi ha các bạn ạ. Rất là thơm và ngon. Các bạn biết tới dừa thì bình thường đã rất thơm rồi, nếu mà làm mứt nữa thì rất là ngon ha. Hy vọng rằng sau clip này thì các bạn có thể tự làm những món mứt dừa đơn giản này để tiếp đãi bạn bè của các bạn, khách của bạn vào những dịp Tết hoặc những dịp lễ và các ngày sau thôi. Đây là món mứt dừa truyền thống mà người dân Việt Nam hay mời bạn bè vào ngày lễ Tết. Cảm ơn các bạn đã coi clip. Hẹn gặp lại các bạn vào các clip sau nha.